Long An với vị trí chiến lược là cửa ngõ kết nối đồng bằng sông Cửu Long với thành phố Hồ Chí Minh và khu vực Đông Nam Bộ, đang được kỳ vọng sẽ trở thành trung tâm chính trị, hành chính, đô thị vệ tinh của thành phố Hồ Chí Minh. Năm 2023, quy mô kinh tế tỉnh đạt 168.000 tỷ đồng, đứng đầu đồng bằng sông Cửu Long và đứng thứ 13 cả nước, thuộc top 10 cả nước về thu hút vốn đầu tư nước ngoài. Long An đang trên đà huy động mọi nguồn lực để phát triển kinh tế xã hội. Trong đó, hạ tầng giao thông được xem là chìa khóa quan trọng thúc đẩy liên kết vùng, kết nối giao thương và phát triển kinh tế. Mục tiêu đến 2030, Long An sẽ trở thành trung tâm phát triển kinh tế năng động, hiệu quả, bền vững của cả khu vực phía Nam. Tỉnh tổ chức không gian phát triển theo mô hình một trung tâm, 2 hành lang kinh tế, 3 vùng kinh tế xã hội, 6 trục động lực. Trong đó, 6 trục động lực bao gồm trục động lực vành đai 3, vành đai 4, trục động lực song hành quốc lộ 62, trục động lực quốc lộ 50B, trục động lực quốc lộ N1, trục động lực Mỹ Quý Tây, Lương Hòa, Bình Chánh, trục động lực Đức Hòa là các công trình được ưu tiên đầu tư và hoàn thành sớm. Trục động lực vành đai 3, vành đai 4 là công trình trọng điểm quốc gia, dự kiến khi hoàn thành sẽ liên kết Long An, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, tạo bước đột phá cho vùng kinh tế lớn nhất nước. Trục Mỹ Quý Tây, Lương Hòa, Bình Chánh cũng là trục động lực quan trọng bậc nhất, kết nối từ cửa khẩu Mỹ Quý Tây qua vùng đô thị công nghiệp huyện Bến Lức và kết nối trực tiếp với thành phố Hồ Chí Minh. Cùng với việc cao tốc Bến Lức Long Thành dự kiến hoàn thành trong quý 1 2025, giúp tăng cường kết nối Bến Lức với vùng Đông Nam Bộ và sân bay Long Thành. Nhờ đó, đưa Bến Lức trở thành tâm điểm thu hút đầu tư công nghiệp, đô thị, tiến đến trở thành đô thị vệ tinh của cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh, đạt chuẩn đô thị loại 3 vào năm 2030. Hiện nay, tuyến Lương Hòa - Bình Chánh đã khởi công thành phần quan trọng nhất với chiều dài 4,5 km, lộ giới 60 m, kéo dài từ đường tỉnh 830 đến nút giao Mai Bá Hương, huyện Bình Chánh. Khi hoàn thành, tuyến đường sẽ giúp giảm thời gian di chuyển từ Bến Lức đi thành phố Hồ Chí Minh còn 5 phút và chỉ 15 phút đến đại lộ Võ Văn Kiệt. Đồng thời, giảm áp lực cho tuyến tỉnh lộ 10 kết nối các khu dân cư đông đúc, đón đầu xu hướng giãn dân từ các quận huyện phía Tây thành phố Hồ Chí Minh. Đại lộ Lương Hòa - Bình Chánh khi hoàn thành sẽ kết nối với đường tỉnh 830, giúp dễ dàng di chuyển đến các khu công nghiệp như khu công nghiệp Phú An Thạnh, khu công nghiệp Hải Sơn, khu công nghiệp Hữu Thạnh, khu công nghiệp Tân Đức ở Long An và cả các khu công nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh như khu công nghiệp Lê Minh Xuân, khu công nghiệp Tân Tạo, tạo thuận lợi cho các khu đô thị công nghiệp sắp hình thành như khu tích hợp công nghiệp, đô thị và dịch vụ Prodesi quy mô 500 ha, hiện đang được triển khai theo định hướng sinh thái xanh, công nghệ cao. Với lợi thế đó, Bến Lức dự kiến sẽ đón thêm hàng chục ngàn chuyên gia, kỹ sư và lao động tay nghề cao đến sinh sống, thúc đẩy nhu cầu về nhà ở trong khu vực. Xác định tiềm năng đó, La Home là khu đô thị đầu tiên hình thành trên đại lộ Lương Hòa - Bình Chánh. Nằm ở vị trí vàng của Bến Lức, La Home thuận tiện kết nối từ Đức Hòa, Hóc Môn, Bình Chánh và dễ dàng di chuyển đến các khu vực trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh. La Home cũng thừa hưởng hàng loạt tiện ích ngoại khu hiện hữu như trường học, cơ sở y tế, trung tâm hành chính, thương mại, khu vui chơi giải trí. Với quy mô 100 ha cùng loạt tiện ích nội khu được đầu tư bài bản, sự xuất hiện của khu đô thị La Home được kỳ vọng là đòn bẩy cộng hưởng giá trị và góp phần thay đổi diện mạo của khu vực. La Home, sản phẩm chiến lược được bất động sản phía Tây thành phố Hồ Chí Minh chờ đón.